khổ thân mặt tẹt vì nó dẫm cho. Ôi, khổ thân em. Dẫm thêm tí nữa mà nó lõm bố mất. Trời ơi mày liếm nó rụng hết lông bây giờ. Chân to. Chân to. Chân to. Nào chân to. Nghiêm túc mà nói này, chân to. Liếm ác đấy.